phẩm 17, công đức của ao, suối. Hai bên giảng đường lại có ao, suối chảy quanh, ngang, dọc, sâu, cạn đều giống hệt nhau, hoặc là 10 do tuần, 20 do tuần, cho đến trăm ngàn do tuần, trong lặng, thơm, sạch, đủ 8 công đức. Trên bờ có vô số cây hương chiên đàn, cây cát tường quả. Hoa quả luôn thơm ngát, quang minh trói ngời, cành to, lá dày, trên bóng phủ mặt ao tỏa các mùi thơm không thể dùng vật gì trong thế gian này để sánh ví nổi. Hương thơm lan theo gió thoảng, nước cuốn dậy mùi thơm. Lại nữa, ao trang hoàng bằng bảy báu, đáy trải cát vàng. Hoa yêu bát la, hoa bát đàm ma, hoa câu màu đầu, hoa phân đà lợi nhiều màu tỏa sáng dạng ngời, phủ kín mặt nước. Nếu những chúng xanh cõi kia đến tắm trong nước ấy thì hễ muốn nước dâng đến chân, muốn nước ngập đến gối muốn nước ngập ngang lưng hay nách, muốn nước dâng đến cổ, hoặc muốn nước xối lên thân, hay muốn nước lạnh, ấm, nước chảy gấp, hay nước chảy thong thả thì nước đó mỗi mỗi đều thuận theo ý chúng sanh. Nước làm cho người tắm khai hiển thần thức, thân thể vui sướng. Nước sạch dường như vô hình, cát báu chiếu rực lên, dẫu sâu cách mấy cũng chiếu thấu. Gợn sóng từ từ lan ra, lan khắp mặt nước sóng vỗ vang ra vô lượng âm thanh vi diệu, hoặc nghe tiếng Phật, Pháp, Tăng, tiếng Ba La Mật, tiếng chỉ tức tịch tĩnh, tiếng vô sanh vô diệt, tiếng thập lực vô úy, hoặc nghe tiếng vô tánh, vô tác, vô ngã, tiếng đại từ, đại bi, hỷ xả, tiếng cam lộ quán đảnh thọ vị. Được nghe các thứ tiếng như vậy song tâm họ thanh tịnh không có các phân biệt, tránh trực bình đẳng, thành thục thiện can, điều gì được nghe cũng tương ứng với Pháp ai muốn mong được nghe, riêng người ấy liền nghe, ai không muốn nghe, chọn chẳng nghe thấy, vĩnh viễn chẳng thoái thất tâm vô thượng tránh đẳng tránh giác. Những người từ mười phương thế giới vãng xanh đều tự nhiên hóa xanh trong hoa sen nơi ao bảy báu, đều thọ thân thanh hư, thể vô cực. Chẳng nghe danh từ tam đồ, phiền não, khổ nạn, những danh từ ấy còn chẳng được giả bày ra, huống là thật có, chỉ có âm thanh khoái lạc tự nhiên do đó cõi nước ấy tên là cực lạc